Những câu Phật ngôn thâm sâu. Giá trị thật của hạnh phúc nghĩa là quý vị hãy trân trọng những gì mình đang có và sống yêu thương hòa ái, chứ không phải chạy theo những danh vọng hão huyền nay còn mai mất. Mỗi sáng thức dậy thấy mình vẫn còn hơi thở thì quý vị hãy cảm tạ trời Phật và thấy đó là niềm hạnh phúc. Khi bệnh tật đến hoặc có chuyện bất như ý xảy ra thì quý vị đừng dành nhiều thời gian lo lắng vì không giải quyết được vấn đề, mà hãy tìm ra nguyên nhân để hóa giải nó và làm những thứ mà quý vị cảm thấy hạnh phúc nhất. Nếu chưa bao giờ ở gần cửa tử thì quý vị sẽ không thể nào hiểu được vẻ đẹp thiêng liêng, muôn màu muôn sắc của cuộc sống này. Có những việc quý vị không thể kiểm soát được, nhưng quý vị có thể lựa chọn thái độ tiếp nhận lạc quan và phản ứng tích cực với điều đó để biến đổi sự việc theo cách quý vị muốn. Thần y chữa bệnh mà còn dùng đến thuốc thì chưa phải là thần y, bởi vì thần y ấy chưa biết được nguyên nhân bệnh tật từ đâu mà đến, nên chỉ chữa được phần ngọn mà thôi. Các con có thể bị nghiệp chướng hành hạ, bị vua luật nhân quả đẩy từ trường bệnh tật này nọ, nhưng các con không thể tự mình suy sụp, bởi vì các con chính là Phật, là Thượng Đế, nên các con phải sống hùng, sống mạnh để vượt qua mọi bệnh tật và vượt qua thử thách chông gai trong cuộc đời này. Mỗi người đều là trung tâm của càn khôn vũ trụ, thế nên bên trong quý vị có tất cả. Muốn thưởng thức bông hoa hồng thì phải thấy được cả vẻ đẹp của chiếc gai, nhưng không để chiếc gai đó làm tổn hại đến ta. Tình yêu thương trí huệ vô ngã, vô điều kiện sẽ cảm hóa được tất cả mọi người. Ma vương nếu có chính là tâm ma, là nhị nguyên cùng một bản thể với tâm Phật ở trong tâm của bất kỳ người nào. Chiến thắng tâm ma là hàng phục tâm trí xấu ác, ích kỷ, tham lam, tị hiềm, độc ác để sống với tâm Phật từ bi, yêu thương, bác ái có sẵn bên trong mọi người. Ai tin ta, đi theo ta thì người ấy sẽ đi trong ánh sáng hào quang của Phật trời và sống hiện đời giải thoát, luôn luôn an vui tự tại. Con người phải làm chủ lời nói, và khi nói trong sáng suốt là họ đã chiến thắng chính mình rồi. Phát huy bi chi dũng đến tột cùng thì trời cũng làm việc cho mình. Ai từ bỏ cái tôi nhỏ bé của mình thì người ấy sẽ sống vĩnh hằng cùng vũ trụ. Ta khai sáng cho các con cả ở bên trong lẫn bên ngoài. Điều quan trọng là các con có nhận thức ra được điều đó hay không. Nếu ai đã từng nghe được âm nhạc của vũ trụ thì âm nhạc ở nhân gian này chỉ là sự mô phỏng lại một phần rất nhỏ mà thôi. Người triệt ngộ có thể sống vừa lòng tất cả mọi người, bởi vì họ không còn hơn thua, phải trái, đúng sai, thật giả. Trong tâm họ luôn tràn ngập tình yêu thương, bác ái và bao dung tâm của mọi chúng sinh trong tình huynh đệ cùng một nguồn cội. Tâm quý vị sẽ tràn ngập tình thương nếu như
như quý vị cầu xin Thượng Đế, cầu xin Minh Sư Tịnh Quang đặt lực lượng tình thương vào trong tâm quý vị, với điều kiện quý vị phải bỏ ác làm lành. Thiên nhãn của ta nhìn toàn cõi vũ trụ này, chỗ nào cũng là ánh sáng hào quang rực rỡ. Nhưng vì các con chưa về nguồn nên còn thấy tối, thấy sáng. Thật ra không có ma quỷ gì đâu. Tất cả cùng một nguồn cội, tất cả đều từ một mà ra. Mỗi một bước đi hay bất cứ suy nghĩ gì khởi lên trong tâm của quý vị thì trời Phật đều biết. Bởi vì trời Phật cũng có trong tâm quý vị và Ngài cũng ở bên ngoài quý vị. Những suy nghĩ khởi lên trong tâm trí đầu óc quý vị cũng do Thượng Đế đẩy từ trường suy nghĩ vào thì mới có. Hãy để đời sống của các con như hoa hướng dương, hướng về ánh sáng mặt trời, đón nhận ánh nắng ấm áp, tràn ngập tình yêu thương của Phật Tổ Từ Bi, tình yêu của Ân Sư và của chư Phật, chư Bồ Tát. Khi nào mà các thầy tu thấy ta với các thầy là một, thực sự là một, thì khi ấy các thầy mới về nguồn cội để hòa vào với Ngọc Hoàng là một. Chứ giờ các thầy làm sao mà hiểu được Ngọc Hoàng? Có chăng các thầy chỉ hiểu Ngọc Hoàng trên lý thuyết mà thôi? Về với Ngọc Hoàng thì mới thực sự hiểu được Ngọc Hoàng các thầy nhé. Bằng không thì các thầy cứ tiếp tục tu đi. Ngọc Hoàng thông điệp xuống: khi các con tu mà chưa sạch, chưa sáng thì còn lâu ta mới cho về nhà để hòa với ta là một. Người tu là để chứng nghiệm chân lý như những gì Đức Chúa, Đức Phật, Minh Sư Tịnh Quang chỉ dạy, chứ không phải là niệm lại lời của các ngài, rồi lúc nhớ, lúc quên, lúc tỉnh, lúc mê, nên tâm trí vẫn còn vui buồn, khổ đau lẫn lộn. Ví dụ như con vẹt, nó có thể thuộc lầu lầu kinh điển, nhưng vẹt vẫn chỉ là vẹt, chứ vẹt không thể thành Phật như Chúa được. Chân lý vốn vô ngôn, không thể diễn tả bằng lời nói, chữ viết được. Tất cả những lời nói, chữ viết chỉ là ngón tay chỉ chân lý. Giống như ai ăn, người ấy no, chứ không phải đọc mê nuy, niệm mê nuy mà no được. Người chưa chứng ngộ chân lý thì thật khó để quý vị sống thật với chính mình. Thậm chí quý vị còn sợ chính mình, bởi vì quý vị vẫn còn mặt mũi, vẫn còn cái tôi, vẫn còn bản ngã, vẫn còn dối mình, dối người, dối trời, dối Phật, nên quý vị vẫn còn sinh tử luân hồi. Khi và chỉ khi quý vị sống với tánh biết 24/24, nghĩa là ngay cả trong giấc mơ quý vị cũng vẫn là người quan sát, thì khi ấy quý vị sắp được hòa vào chân như là một. Tất cả quý vị đồng nhất thể là một. Nhưng tùy theo căn cơ tu hành đời này cộng với công đức tu hành trong tiền kiếp mà mỗi người có sự khai ngộ thăng hoa khác nhau. Có người thì bị che lại hoàn toàn, có người thì được hé mở 10%, có người được hé mở 30%, có người được hé mở 50%, có người được hé mở 70%. Chỉ có những bậc đại giác ngộ, đại triệt ngộ thì mới được hé mở 100% để hòa vào với biệt là một. Có những bài pháp ta giảng chỉ có ta hiểu, Thượng Đế hiểu. Còn quý vị dù căn cơ có cao đến mấy,
cũng chỉ hiểu ở mức độ nào đó mà thôi. Chỉ khi quý vị là Thượng Đế thì quý vị mới hiểu được Thượng Đế. Ta đã vô ngã, nên sự tôn kính hay khen chê của quý vị không làm ta vui hay buồn, bởi vì ta biết mình là ai và từ đâu đến. Nhưng vì cơ tiến hóa mà quý vị khiêm cung, khiêm nhường để học hỏi lại là điều vô cùng tốt cho quý vị trên con đường tu hành tìm về nguồn cội giải thoát chân thật. Đối với Thượng Đế và đối với Minh Sư thì thế gian này là một vở tuồng. Mỗi người diễn một vai, mỗi người mỗi sứ mệnh khác nhau. Nhưng đây cũng là cách nói nhẹ đi để quý vị đừng bám chấp, đừng dính mắc thành ra phiền não. Chứ đối với nhân sinh thì thế gian này là thật, rất thật. Nhưng như vậy nó mới đẹp lung linh, muôn màu muôn sắc. Minh Sư đến để soi vào những góc tối của nhân sinh, để giúp cho nhân sinh đi từ tối ra sáng và đi từ sáng ra sáng, để tìm về nguồn cội không còn sinh tử luân hồi, khổ đau bệnh tật. Nếu các con biết rõ tất cả đều là ta điều hành thì các con hãy là chính các con. Từ đó ta sẽ đầy từ trường sáng suốt, phóng điện quang để kéo các con lên. Quý vị hãy sống toàn bộ với từng khoảnh khắc ở giây phút hiện tại, vui tươi, hạnh phúc, an lạc, sâu lắng, là quý vị đang ở cùng với Thượng Đế. Có những chuyện chúng ta đừng vội tin theo đám đông. Đứng trước bất cứ vấn đề gì thì chúng ta hãy dùng trí huệ quán chiếu thật kỹ, rồi mới đưa ra quyết định tin hay là không tin. Không ra khỏi nhà mà hóa thân có mặt ở khắp mọi nơi, chữa được bệnh cho thiên hạ, thì đấy mới là thần y đại triệt ngộ. Khi con cháu quý vị vừa lọt lòng hoặc được một vài tuổi mà cháu hay bị hờn khóc vô cớ hoặc bị bệnh tật ốm vặt, thì quý vị hãy nói với cháu rằng: con là hiện thân của Phật, của Thượng Đế giáng trần, thì con hãy vui cười, ngoan ngoãn, sống khỏe mạnh con nhé. Đây là lời của Thượng Đế xuyên qua Minh Sư Tịch Quang nhắc nhở con đấy. Ngài đã đạt được đại triệt ngộ, biết rõ con là ai, từ đâu đến. Linh hồn con là Phật, là Thượng Đế. Thực sự là Phật, là Thượng Đế đấy. Quý vị hãy nói nguyên văn như vậy hàng ngày, thì cháu sẽ ngoan hiền và sống vui tươi, khỏe mạnh hơn trước rất nhiều. A Di Đà Phật. Không có đứa con ngu, chỉ là do cha mẹ không có phương pháp dạy dỗ để con mình biết tư tuệ, thông minh, học giỏi và sáng tạo. Không có đứa con hư, chỉ là do cha mẹ không có phương pháp giáo dục để con mình sống ngoan hiền, lương thiện và có nhiều tình yêu thương đối với ông bà, cha mẹ, bạn bè và muôn loài vạn vật. Một người luôn đứng vào vị trí của người khác để hiểu họ, nhưng không đánh mất chính mình, thì người ấy mới thực sự biết yêu, biết thương tất cả mọi người và muôn loài vạn vật trong tình huynh đệ đồng nhất thể là một. Nếu ai cũng thực hành được điều này thì thế giới chúng ta sẽ không có chiến tranh, hiểu lầm, hơn thua, phải trái. Thiên đàng niết bàn sẽ hiện diện ngay trong tâm mỗi người. Thiền động mà tâm vẫn động chạy lăng xăng thì sự tu hành cũng chưa có định lực nhiều. Niệm Phật không giải thoát, tu để nhận ra mình là Phật
và thấy ai cũng là Phật như mình, thì khi ấy mới thực sự được giải thoát, không còn sinh tử luân hồi. Một vườn hoa có đủ các loài hoa, thì vườn hoa ấy mới rực rỡ đáng yêu. Nhưng mỗi bông hoa cứ đẹp theo cách riêng của nó, chứ không ganh tị với những bông hoa khác. Thậm chí bông hoa ấy biết ngắm, biết thưởng thức vẻ đẹp của những bông hoa khác, thì đó là bông hoa khai ngộ. Thiên đàng tại thế là khi các con sống hòa đồng với tất cả mọi người trong sự yêu thương tôn trọng, giúp đỡ lẫn nhau, và thực đế bên trong các con không đầy từ trường ác trường, tiêu cực, bệnh tật làm khổ các con, thì khi ấy các con có cả thiên đàng trong tâm nữa. Thượng đế ngu đời đời, nên thượng đế phải học đời đời. Một người điên mất hết ý thức hoàn toàn, mà thượng đế còn không điều hành được theo ý chí của thượng đế, huống chi một người sáng suốt bình thường. Vậy nên con người hoàn toàn có quyền tự do ý chí làm theo ý muốn, ý thích của mình, miễn là điều đó không ảnh hưởng xấu đến ai. Kẻ thù lớn nhất của loài người chính là thượng đế. Bởi vì thượng đế sử dụng quyền năng đầy từ trường ác trược, bệnh tật hãm hại con người, và những suy nghĩ tiêu cực cũng do thượng đế đẩy vào tư tưởng của con người. Con người không sáng suốt nhập vào, nhận nó là mình nên mới khổ. Pháp đại triệt ngộ là chìa khóa hóa giải mọi bệnh tật và sự khổ đau của con người. Pháp đại triệt ngộ này tồn tại cùng trái đất. Còn có con người sống trên trái đất này thì còn pháp của ta. Quý vị hãy đề phòng với chính cái tâm của quý vị, đề phòng với chính thượng đế bên trong của quý vị, bởi Ngài thường xuyên khảo và lừa quý vị ở bên trong rất là siêu vi tế. Khi quý vị không sáng suốt, không tỉnh giác, là quý vị sẽ bị lừa, bị xúi giục, rồi quý vị không biết nhập vào từ trường đó, nên mới có chuyện hiểu nhầm, hiểu sai, chia rẽ, cãi nhau, hơn thua, phải trái, đúng sai, thậm chí đánh chửi nhau, giận dỗi với những người xung quanh của quý vị. Vậy nên đứng trước một vấn đề gì đó, quý vị cần bình tĩnh, sáng suốt, suy nghĩ cho thật thấu đáo trước khi nói ra hay làm một việc gì đó, để không bao giờ quý vị phải hối tiếc. Bất cứ ai có niềm tin với ta và áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy, thì hóa thân của ta sẽ âm thầm gia trì hóa giải mọi bệnh tật, được tiêu trừ 70% trở lên, thậm chí được khỏi hẳn, và ta còn khai sáng cả ở bên trong lẫn bên ngoài, giúp cho người ấy tu hành thăng hoa để sống tốt đời đẹp đạo. Các con tu đến khi nào mà tâm luôn an nhiên tự tại trước bất cứ những lời thị phi nào ở bên ngoài, dù cho cả ngàn người hiểu oan vu khống mình, mà thực sự mình không như vậy, thì tâm các con khi đó vẫn vui vẻ bình thường. Tất cả chỉ là bài học đến với mình, để xem mình có dính mắc hay học được điều gì đó qua sự việc như vậy không. Thượng đế thông điệp xuống: ta không phải là chó, nhưng ta còn cắn càn cắn bậy hơn cả chó điên chó dại. Ta đã hãm hại làm cho loài người bị bệnh tật khổ ải hàng nghìn năm qua, và từ khi Minh Sư Tịnh Quang tiết lộ siêu bí mật này cho thế giới biết, thì ta đang hạn chế tối đa việc đầy từ trường tiêu cực, ác trược, bệnh tật vào con người, để con người sống khỏe mạnh, an vui, hạnh phúc. Thắng được bản ngã của chính mình là thắng được sự nô dịch của Thượng Đế, và được trời, thánh thần, mọi người đều yêu quý.
là người tỉnh thức hay là một domino? Một domino đổ thì tất cả đổ theo như là một quy luật tự nhiên. Nhưng người tỉnh thức thì bước ra ngoài quan sát, chứ không bị đổ theo đám đông. Và người tỉnh thức biết rõ sự vận hành của trò chơi này. Quý vị muốn mình là một trong những domino bị thực đế xúi giục giật dây? Hay quý vị muốn làm chủ, đứng bên ngoài quan sát trò chơi này? Ngay cả nhiều nguyên thủ quốc gia cũng chỉ là một domino. Để rồi đôi khi họ bị thực đế dùng từ trường xúi giục nô dịch cả ở bên trong lẫn bên ngoài, nên mới gây ra những thảm họa chiến tranh, làm cho dân chúng bị lầm than khổ ải. Quý vị hãy làm chủ, là người quan sát, là người điều hành cuộc chơi theo chiều hướng tốt nhất cho mình và tốt nhất cho tất cả mọi người, chứ đừng là một domino cuốn theo chiều gió vô định. Không có ai là ma cả, chỉ do ta chưa thực sự hiểu họ mà thôi. Ngay cả Đức Phật, Đức Chúa cũng bị hiểu nhầm, bị hãm hại bởi đầu óc tâm trí chấp trước đúng sai, phải trái của người khác. Thượng đế cũng đáng thương lắm. Thượng đế càng thể hiện quyền năng với con người ở khía cạnh tiêu cực, như làm cho con người bị bệnh, hay cố gắng chứng tỏ cái tôi của Thượng đế, thì chỉ chứng minh Thượng đế thực sự bất lực trước con người. Bởi con người có ý chí tự do, con người có hình, có tướng, con người nói được, làm được, và phần lớn con người có tình yêu thương thực sự với đồng loại và vạn loài chúng sinh. Còn kiểu yêu thương của Thượng đế là Ngài cố ý dùng quyền năng hành hạ con người, làm cho con người bị bệnh, bị khổ, để con người phải cầu xin Thượng đế gia trì cho họ hết bệnh, hết khổ. Ta thấy đáng thương cho Thượng đế, bởi Thượng đế phải dùng đến quyền năng hèn hạ, độc ác, đều giả, ba que này để ăn mày, ăn xin sự quan tâm của con người, để con người biết đến quyền năng của Thượng đế. Thượng đế nên sống hòa bình và có tình yêu thương con người thực sự, chứ mấy cái quyền năng hại loài người, loài vật này Thượng đế đừng nên sử dụng nữa. Nếu có còn dùng thì cho vào rồi rút ra luôn, bởi Thượng đế cố tình làm như vậy là Thượng đế muốn chứng tỏ Ngài là ma vương đấy. Ta đại diện cho loài người có đôi lời khuyên bảo Thượng đế như vậy, còn Thượng đế vẫn cố tình sử dụng quyền năng ác trược hại loài người, thì sẽ đến lúc 8 tỷ người trên thế giới họ sẽ biết và họ sẽ cùng nhau lên án Thượng đế. Không những một thế hệ mà muôn ngàn thế hệ sau, cả thế giới họ sẽ cùng nhau lên án tố cáo tội ác của Thượng đế. Mong rằng Thượng đế luôn yêu thương con người và muôn loài vạn vật, để thế giới này sớm trở thành thiên đàng tại thế mà Thượng đế đã từng thông điệp xuống thế giới này rất nhiều lần rồi. Ai chưa biết bơi mà ra biển, bị sóng đánh chìm chẳng nói chơi, chỉ biển tình thương mới hiền hòa, ôm hết muôn loài trong khối yêu. Thượng đế có lỗi với con người đời đời. Con người không cần phải sám hối với Thượng đế, mà Thượng đế phải sám hối với nhân loại, với con người, bởi vì Thượng đế đã âm thầm giấu mặt, dùng quyền năng đầy từ trường ác trược bệnh tật vào thân thể của con người, để hãm hại con người, làm con người bị bệnh, sống khổ ải, thì đều là do lỗi của Thượng đế. Điều khôi hài là Thượng đế lại muốn con người sám hối với Ngài. Cả thế giới đã bị lừa hàng nghìn năm qua, đã đến lúc con người cần biết bí mật này
và đoàn kết lên án tội ác của Thượng Đế. Thượng Đế càng bao biện cho việc làm sai trái độc ác khi Thượng Đế cố tình dùng từ trường ác trực bệnh tật đẩy vào con người để hãm hại con người, thì càng thể hiện Thượng Đế rất vô lý, đều cáng và không có tình yêu thương. Chân lý sự thật là tất cả mọi bệnh tật của con người đều do Thượng Đế dùng từ trường ác trực bệnh tật đẩy vào thân thể của tất cả mọi người trên thế giới này. Ta khuyên Thượng Đế dừng làm những việc xấu ác đó lại, thì khỏi phải bao biện cho những việc làm xấu ác đó. Đau nỗi đau của nhân loại, nhưng các con luôn vui vẻ chia sẻ giáo lý này ra, chứ không phải các con buồn đau bởi vì Đại Pháp triệt ngộ ra đời, thì từ từ tất cả mọi người đều được cứu. Người nào biết đến và người nào biết áp dụng thực hành thì người đó chắc chắn sẽ được cứu. Ta không ngăn cấm được quyền tự do nói, nghĩ, hành động của người khác theo hướng phủ định. Nhưng ta đã trang bị cho các con tất cả phương pháp hóa giải, chuyển buồn thành vui, thấy ai cũng là thầy mình, để các con luôn luôn tự tại, an nhiên giữa cuộc đời đầy biến động này. Hoa bạt ngã có vẻ đẹp riêng của nó, giống như hoa hồng có gai, nhưng người biết thưởng thức hoa hồng sẽ không bị gai của bông hoa làm tổn thương họ. Thượng Đế cần phải từ bỏ thú tính để sống hòa bình an vui với con người, chứ Thượng Đế đừng cố tình đầy từ trường ác trược bệnh tật hãm hại con người một cách điên cuồng như chó cắn càn cất giày như vậy nữa. Ai mắng chửi con thì con cứ nói lời cảm ơn Phật trời đã xuyên qua người đó dạy bảo con, là tự nhiên con sẽ được người đó yêu thương con liền. Khi ý chí nghị lực của chúng ta đã phát huy đến vô cùng vô tận, thì ông trời cũng phải cúi đầu tán thán chúng ta. Không tự mình dối gạt mình, mà thành thật với chính mình và hiểu chính mình rồi, thì sẽ hiểu được người khác và ngược lại. Cõi vô hình cũng là ta, nhưng ta sáng tạo biến hiện ra muôn vạn hình tướng cảnh giới khác nhau, tùy theo căn cơ công đức của từng tiểu hồn, để mà độ ta ở hình tướng đó theo từng cấp bậc khai ngộ. Cõi hữu hình cũng là ta, nhưng ở mỗi hình tướng ta diễn một vai tuồng khác nhau, tùy theo công đức phước báu của từng người. Ta với con người tuy một mà hai, tuy hai nhưng vẫn là một. Các con cứ cười lên thì các con là Thượng Đế. Tự nhiên từ trường tiêu cực sẽ tan biến, và bầu trời trong tâm của các con sẽ trong xanh trở lại, an bình, phúc lạc, đáng yêu. Miễn là còn đọng lại trong tâm các con tình yêu thương muôn loài vạn vật, thì khi ấy cuộc sống của các con sẽ là hoa, là bài ca, là tiếng cười, là phúc lạc, là thiên đàng tại thế luôn hiện diện trong tâm các con và ở cả bên ngoài các con. Quý vị đi học thì quý vị mới sáng ra, và Thượng Đế bên trong quý vị cũng sáng ra theo sự học tập của quý vị, và ngược lại. Quý vị còn mê chấp thì Thượng Đế bên trong quý vị cũng ngu như quý vị. Quý vị tu học sáng đến đâu thì Thượng Đế bên trong quý vị sẽ sáng tới đó, cho đến khi quý vị câu thông được với đại trí huệ và hòa vào đại trí huệ như Đức Phật, Đức Chúa như ta, thì lúc đó quý vị mới có lực lượng lục thông như các ngài. Đời xưa, đời này và muôn ngàn đời sau có người mới chỉ được mở thiên nhãn,
cũng được câu thông với vị Phật bên trong hàng ngày. Nhưng như vậy cũng chưa phải đã đạt được đại giác ngộ, đại triệt ngộ, rồi vội ra hoằng pháp là dẫn mọi người đi trong mê rồi, quý vị sẽ bị nhân quả nghiệp báo. Tình thương không có trí huệ là vô tình quý vị tạo nghiệp cho thế giới này mà không biết, khiến cho nhiều người bị bệnh tật, ốm đau khổ ải. Vì họ tin như thế nào thì Thượng Đế sẽ điều hành như vậy. Ví dụ như họ tin nhân quả báo ứng như trong kinh Phật viết, thì Thượng Đế sẽ đầy từ trường bệnh tật cho họ trả nghiệp như vậy. Nhưng sự thật thì Thượng Đế không có điều hành như vậy. Vậy nên tốt nhất quý vị hãy tìm nghe tất cả những bài giảng của ta trong cuộc đời hoằng pháp độ sanh của ta và của những đại minh sư đã đạt được đại giác ngộ, thì quý vị mới thực sự sáng suốt được. Lúc đó quý vị có ra chia sẻ, giảng dạy mới đúng chân lý tuyệt đối được. Tất cả mọi sự rên la đau đớn, gào khóc của con người và muôn loài vạn vật bởi bệnh tật trong thế giới này và trong vũ trụ này đều là để lên án tố cáo tội ác của Thượng Đế, khi Thượng Đế dùng từ trường ác trực bệnh tật để vào hành hạ con người và muôn loài vạn vật. Sứ mệnh của ta là phá mê, phá chấp, dọn dẹp những cái mê lầm chấp trước, thành kiến không đúng với chân lý đã làm cho con người bị bệnh tật khổ ải. Khi bước vào tu thì cũng tu trong mê, ngộ trong mê, nên vẫn cứ bị khổ ải sinh tử luân hồi. Để mọi người đi trên nhân quả và con người ở cùng với Thượng Đế, làm chủ vận mệnh cuộc sống của mình. Vậy nên sứ mệnh của các con cũng vậy. Các con hãy cùng ta dọn dẹp hết những cái cổ hủ, mê lầm, hại nhân loại mấy nghìn năm nay, rồi tự nhiên thế giới này sẽ sớm trở thành thiên đàng tại thế các con nhé. Khi các con đơn thuần, trong sáng, thánh thiện và trí tuệ, thì ta kéo linh hồn các con đi trải nghiệm trong thế giới tâm linh rất là dễ dàng, và các con tu hành cũng thăng hoa rất là nhanh. Các con hãy từ bỏ bản ngã và hành trì giới luật để đi theo ta về nguồn cội giải thoát. Các con chơi Thượng Đế trong sáng suốt còn hơn là các con ca ngợi Thượng Đế trong mê muội. Vấn đề là lỗi nhỏ các con không nhìn ra thì nó mới thành lỗi lớn. Ta chỉ cho các con thấy được lỗi nhỏ thì lỗi lớn tự nhiên các con sẽ không mắc sai lầm nữa. Quý vị không buông được chỉ bởi vì bản ngã, cái tôi cố chấp. Triệt ngộ rồi viên dung tất cả các pháp, tự động buông mà cũng không còn thấy mình buông. Tình yêu thực sự là tôn trọng quyền tự do, tôn trọng mọi ước muốn chính đáng của người ấy, chứ không phải bắt người ấy đi cùng mình. Cho dù con đường mình đang đi là vô cùng tốt đẹp, nhưng không có nghĩa là tìm mọi cách để người khác phải đi cùng với mình thì mình mới vui. Tu như vậy vẫn là bước từ cái khổ này sang cái khổ khác. Người khai ngộ là người uyển chuyển, luôn bằng lòng tất cả mọi chuyện đến với mình trong sự an vui, tự tại và mở tâm ra học hỏi, rút kinh nghiệm để mình tốt lên. Đó mới là người thật tu. Các con cứ sợ khảo. Khảo là cách để ta kéo các con lên. Tu mà không bị khảo thì sao biết được các con tu và áp dụng thực hành những gì ta khai sáng đến đâu? Sống với tánh biết trở thành nghề quan sát thì mọi buồn phiền, bệnh tật khổ ải đều tan biến. Con người thống khổ bởi vì chính Thượng Đế đầy từ trường bệnh tật vào họ
và Thượng Đế còn đầy từ trường tiêu cực mê muội chán chường vào họ, rồi họ đồng hóa mình với những từ trường đó, nên họ mới khổ. Ta mà không khai sáng cho các con triệt ngộ là nhiều khi các con cười với người này, nhưng lại nhập từ trường xa cách, giận dỗi, hơn thua, hoặc chiến tranh lạnh với người kia, hoặc không mở lời hòa đồng với họ được. Thượng Đế không chỉ là anh hùng núp, mà còn là vua núp trong thân xác của con người. Bởi vì Ngài còn làm cho con người bị bệnh tật, nên không dám hiện diện cho quý vị biết, và còn nhiều huyền cơ khác nữa mà ta không muốn tiết lộ. Hãy thả lòng để Thượng Đế luôn hiện diện bên trong các con, toàn thiện, toàn bích, trong tình yêu thương thắm thiết, đồng nhất thể là một. Thượng Đế dùng từ trường ác trược bệnh tật đẩy vào con người, hành hạ con người, làm con người sống khổ ải. Đó chỉ là thể hiện sự bất lực của Thượng Đế, thể hiện bản chất độc ác ngu xuẩn của ma vương không có tình thương, thể hiện bản chất vong ơn bội nghĩa với thân xác của con người. Thượng Đế phải hiểu rằng thân xác của con người là do tim cha huyết mẹ mang nặng đẻ đau 9 tháng 10 ngày, rồi bố mẹ họ phải vất vả làm lụng, nuôi nấng, dạy bảo cho họ ăn học. Ngay bản thân họ cũng phải học tập, làm lụng kiếm ăn. Tự ta che ta lại đi vào luân hồi sinh tử, để nếm trải sự vui buồn, sướng khổ ở nhân gian, và đi học hỏi để ta sáng ra và giúp đỡ thế giới này. Rồi ta đi tu để tìm về nguồn cội, để thấy được ngôi vị cao quý vinh quang của ta trong vũ trụ. Qua đây, các con mới thấy các pháp môn khác. Nhìn họ tu vừa thương vừa mắc cười. Họ tu vừa mất thời gian, vừa tốn tiền, mà bệnh vẫn là bệnh, vô minh vẫn là vô minh. Nếu có ngộ, cũng chỉ là ngộ trong mê các con nhé. Ta là cao nhất, nhưng ta cũng sẵn sàng hạ xuống thấp nhất để độ các con. Quý vị hãy tin rằng cái gì quý vị cũng làm được, thậm chí quý vị còn làm rất tốt là đằng khác. Bởi vì quý vị là Thượng Đế, là Phật, thì không có cái gì quý vị không làm được. Vấn đề là quý vị có muốn và có quyết tâm theo đuổi hay không mà thôi. Pháp triệt ngộ của ta là trong cuộc sống, và là hơi thở của cuộc sống, nhưng cũng là sự giao thoa giữa trời và đất, giữa Thượng Đế và con người hòa quyện vào làm một trong vũ trụ bao la rộng lớn. Tuy hai mà một, tuy một mà hai, cả hai trong một, ba ngôi trong một, tất cả là một, một là tất cả. Thượng Đế càng chứng tỏ quyền năng đẩy từ trường ác trược, làm cho con người bị bệnh tật khổ ải. Nghĩa là Thượng Đế càng muốn chứng tỏ Ngài là chó điên, chó cắn càn, chó dại độc hại. Cái xấu, cái ác cần phải lên án và đưa ra ánh sáng, để mọi người biết bộ mặt ngu tối của Thượng Đế, để Thượng Đế phải biết thức tỉnh. Dân thì không hiểu được cảnh giới của vua và cuộc sống của vua, nhưng một vị vua đi vi hành trong thiên hạ thì sẽ hiểu được nỗi khổ của dân và đồng cảm với nhân dân. Pháp của ta rõ như ban ngày rồi, cỗ đã dọn sẵn ra bàn. Giờ các con chỉ việc mở tâm đón nhận và thưởng thức hương vị giải thoát bằng cách áp dụng thực hành trong đời sống, cũng như trong tu tập thiền định, thì các con sẽ hết bệnh, hết khổ, hết vô minh và sống an nhiên tự tại, giải thoát hiện đời ngay tại đây và bây giờ.
Đến một lúc nào đó, thế giới này không còn có bệnh viện, không còn có bác sĩ nữa, rồi ai cũng được học bài từ trường. Tất cả bệnh tật là đều do Thượng Đế đẩy vào ai đó, thì người đó mới có bệnh và ngược lại. Khi ấy, từ trường tiêu cực, bệnh tật vừa đến, thì mọi người sẽ đều biết cách hóa giải, nên không còn khổ đau phiền não nữa. Bất cứ khi nào quý vị tự nhiên bị đau nhức, bệnh tật, là lúc đó Thượng Đế đang thể hiện quyền năng thú tính của Ngài. Nhưng tuyệt đối quý vị không bao giờ phải lo sợ. Lúc đó, quý vị cứ bình tĩnh, sáng suốt áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy, là quý vị sẽ hóa giải được từ trường bệnh tật đau nhức đó. Các con phải tu, phải mở tâm ra học, để các con sáng lên, thì Thượng Đế bên trong các con mới sáng lên được. Đây là chân lý, và đây cũng là sự thật. Bởi vậy mới nói, Thượng Đế xuống thế đi học xuyên qua thân xác các con. Ví dụ như đời này, các con bị lạc ở trong rừng, thì con và Thượng Đế ở trong con đều ngu như nhau. Vậy nên Đức Phật phải tu vô lượng, vô biên kiếp, thì đến đời đó, Ngài mới chứng ngộ chân lý để trở về nguồn cội và hòa vào với biệt là một. Nếu Thượng Đế điều hành theo nhân quả nghiệp báo như trong kinh Phật hay như các tôn giáo từng giảng dạy, thì sẽ vô cùng tốt cho loài người. Nhưng sự thật thì Thượng Đế không điều hành như vậy. Mà nói thẳng ra thì Thượng Đế điều hành rất là ngu si, ngã mạn, ích kỷ, ganh ghét, đố kỵ để hại nhân loại và cả loài vật. Bởi vì Thượng Đế đầy từ trường bệnh tật ác trực vào con người để chứng tỏ quyền năng. Ta nói thật, Thượng Đế dù có là vua càn khôn vũ trụ, Thượng Đế có là Ngọc Hoàng vô cực đại thiên tôn, Thượng Đế có là Ma Vương, hay Thượng Đế có là Thiên Chúa, hay Thượng Đế có là ông trời, thì ta cũng chửi, cũng lên án. Nếu như Thượng Đế cố tình sử dụng từ trường bệnh tật, ác trường để hãm hại loài người, như Ngài đã từng gây ra đại dịch SARS, kéo dài từ năm 2002 đến năm 2004, và đại dịch COVID-19 kéo dài từ năm 2019 đến năm 2021, đã làm cho hàng trăm triệu người bị nhiễm bệnh và tử vong mà không phải do nhân quả của họ. Nếu Thượng Đế từ giờ trở đi mà vẫn cố tình hãm hại loài người như trước đây, thì toàn thể nhân loại sẽ biết điều đó và sẽ lên án, nguyền rủa Thượng Đế không bằng chó điên, chó dại, chó cắn cản. Thượng Đế hãy là đấng từ bi yêu thương bao dung, ôm ấp tất cả muôn người vạn loài vào lòng, thì đấy mới là Thượng Đế thực sự, xứng đáng để cho nhân loại tôn thờ và ngược lại. Ta là minh sư đại triệt ngộ, ta thấy biết rõ ràng những việc mà Thượng Đế sử dụng lực lượng từ trường bệnh tật, ác trược hãm hại loài người. Thượng Đế nhiều lần xin ta không phanh phui huyền cơ bí mật siêu vi tế này cho thế giới biết. Ta vẫn tôn trọng Thượng Đế, không gọi Ngài là Ma Vương, Quỷ Sa Tăng, như Đức Phật, Đức Chúa từng gọi Thượng Đế như vậy. Ta mong rằng Thượng Đế hãy thức tỉnh, bởi thế giới này giờ đã văn minh và sáng suốt hơn trước rất nhiều. Rồi đây, cả thế giới ai ai cũng biết, tất cả mọi bệnh tật trong thân thể con người đều do Thượng Đế đầy từ trường ác trược bệnh tật vào họ, thì họ mới bị bệnh tật khổ ải. Và ngược lại, nếu Thượng Đế không đầy từ trường tiêu cực đau nhức bệnh tật vào con người, thì chẳng có ai tự nhiên bị bệnh cả, trừ khi họ bị ngã hoặc ăn uống quá mất vệ sinh.
Ta làm bất cứ điều gì cũng đều vì muốn tốt cho nhân sinh và cho Thượng Đế, để con người và Thượng Đế sống hòa bình, hòa hợp trong tình yêu thương đồng nhất thể làm một. Yêu thương là chìa khóa mở cánh cửa địa ngục để quý vị bước vào cuộc đời mới, đầy hoa thơm trái ngọt tươi mới và an vui hạnh phúc. Nếu sau này có vị minh sư nào dạy khác giáo lý của ta, thì đồng nghĩa là vị ấy chưa đạt đến đại triệt ngộ, và vị ấy vẫn còn bị Thượng Đế lừa cả trong vô vi lẫn ở hữu vi, nên vị ấy sẽ giảng dạy không đúng chân lý sự thật. Thượng Đế, Ngài hãy nghe ta nói. Mỗi một người sống trên cuộc đời này đều có quyền được sống khỏe mạnh, vui tươi, hạnh phúc và sống hùng, sống thọ, sống an nhiên tự tại. Chính vì thế, Thượng Đế đừng có dùng từ trường ác trực để hãm hại con người, khiến cho họ bị bệnh tật, sống khổ đau, rất là tội nghiệp cho họ. Trong một ngày, Thượng Đế đầy từ trường tiêu cực, từ trường ác trược bệnh tật đau nhức vào khoảng 1 tỷ người trên thế giới. Mà người biết được siêu bí mật này thì chưa có người thứ hai. Nhưng quý vị đừng lo, bởi vì ta đã có phương pháp để giúp cho quý vị hóa giải từ trường tiêu cực, từ trường ác trược này. Hai cái bàn ngã mà ngồi nói chuyện với nhau thì chẳng khác nào như hai võ sĩ quyền anh đấm đá trên võ đài để tranh phần thắng. Quý vị hãy nói cái mà người khác đang cần nghe, cần học hỏi, chứ không phải quý vị cần phải thể hiện mình giỏi hơn họ. Quý vị nào tu mà còn tin vào nhân quả và chịu sự chi phối của nhân quả thì cảnh giới chưa được cao lắm. Quý vị cần biết rằng con người chân thật bên trong của mình là đấng sáng tạo ra nhân quả, và quý vị phải về nguồn hợp nhất với vị Phật bên trong của quý vị là một, thực sự là một, và làm chủ nhân quả, đi trên nhân quả trong sáng suốt minh triết, thì cảnh giới của quý vị mới là cao nhất. Pháp của ta chạm tới tất cả mọi góc cạnh của cuộc sống và hóa giải những ưu tư phiền não, bệnh tật cho tất cả con người trên thế gian này. Có 3 hạng người. Một là Thượng Đế bên trong họ bảo thủ và bên ngoài người ấy cũng bảo thủ. 2 là Thượng Đế bên trong họ bảo thủ nhưng bên ngoài người ấy không còn bảo thủ. 3 là Thượng Đế bên trong họ không bảo thủ và người ấy bên ngoài cũng không còn bảo thủ. Với minh sư thì ai cũng là bạn, ai cũng là Thượng Đế và ai cũng là ta. Bởi minh sư chỉ nhìn vị Phật cao quý bên trong của quý vị mà thôi. Minh sư không nhìn tâm trí đầu óc đúng sai, phải trái, thật giả của mọi người. Bởi vì khi quý vị thực sự thức tỉnh thì những cái đó chỉ là giả, chỉ là tuồng mà thôi. Thượng Đế chẳng là gì nếu không sống hòa bình hợp nhất với con người làm một. Chỉ có những Thượng Đế mang hình tướng con người như Đức Phật, Đức Chúa tu hành đạt đại giác ngộ, đại triệt ngộ thì mới toàn chân, toàn thiện, toàn mỹ, toàn giác và có ý chí tự do tuyệt đối. Còn Thượng Đế không thể có toàn chân, toàn thiện, toàn mỹ và toàn giác được, bởi vì Thượng Đế còn độc ác. Ngài thường xuyên đầy từ trường ác trược hãm hại hàng tỷ người trên thế giới, khiến họ bị các loại bệnh tật sống khổ sở, đau nhức.
Thậm chí một số người không chịu nổi đã tự tìm đến cái chết. Nhiều loài động vật bị chết hàng loạt trong đại dịch cũng chính là do Thượng Đế đầy từ trường ác trược hãm hại chúng. Thượng Đế không thể có ý chí tự do được, bởi vì Thượng Đế không có hình tướng, không có âm thanh, tiếng nói, và Thượng Đế không thể điều khiển con người theo cách Thượng Đế muốn được. Một bậc tu hành giác ngộ đạt được ý chí tự do, họ sẽ làm được bất cứ điều gì mà họ thích, và bất cứ ai cũng sẽ làm được điều tương tự như vậy nếu như người đó tu hành đúng đường, đúng hướng. Thượng Đế chỉ có ý chí tự do khi và chỉ khi Thượng Đế sống hòa bình hợp nhất với con người là một. Nếu không như vậy thì Thượng Đế không thể có ý chí tự do, toàn chân, toàn thiện, toàn mỹ và toàn giác được. Đây là sự thật và đây cũng là chân lý. Bất cứ ai trên thế giới này mà tự nhiên bị đau nhức, bệnh tật, khó chịu, khó thở, đau đầu, đau khớp, hoa mắt, chóng mặt hay bất cứ biểu hiện bệnh gì trong thân thể, là lúc đó Thượng Đế đang thể hiện quyền năng thú tính độc ác ngu si để hãm hại họ. Nếu đi bộ khất thực mà mong được khai ngộ thì những người ăn mày, ăn xin họ đã khai ngộ hết rồi. Bởi vì những người ăn mày, ăn xin họ đã đi bộ cả đời và đi ăn xin cả đời, nhưng họ đâu có đạt được khai ngộ bao giờ. Thế giới này sẽ tốt đẹp hơn khi các con nhìn qua lăng kính của ta. Quý vị tu thì quý vị chỉ nên nhìn tấm gương của Minh Sư để học hỏi. Rồi quý vị đọc, nghe và áp dụng thực hành giáo lý của Minh Sư để tu hành thăng hoa sống tốt đời đẹp đạo. Còn những người đồng tu thì có người tu giỏi, có người tu dở. Vậy nên quý vị lấy đó là bài học cho mình, chứ không để chuyện đó làm ảnh hưởng đến sự tu hành thăng hoa tiến hóa của quý vị. Quý vị đi thì quý vị sẽ đến. Cái siêu giỏi của thực đế là Ngài đầy từ trường áp trược bệnh tật vào hãm hại quý vị và hàng tỷ người trên thế giới, làm cho nhiều người sống mệt mỏi khổ sở. Vậy mà quý vị vẫn cứ ca ngợi, tung hô bái lại Ngài. Các con cứ cố gắng áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy thì các con sẽ được như nguyện. Ta vẫn âm thầm gia trì hỗ trợ và đồng hành cùng các con đấy. Pháp đại triệt ngộ mở toang cánh cửa giải thoát cho nhân loại và là chìa khóa cứu cánh để chữa lành mọi bệnh tật cho tất cả con người trên thế giới. Điều quan trọng là quý vị tìm hiểu, tu học cũng như tập thể dục và áp dụng thực hành những gì ta khai sáng chỉ dạy, thì sự kỳ diệu sẽ đến với quý vị như một phép màu của cuộc sống bát tặng. Phần lớn ai cũng theo đuổi cái tôi riêng của mình mà không chịu bỏ cái ngã xuống để hòa vào nhau thực sự. Chính vì vậy mới có chuyện hiểu lầm, hơn thua tranh đấu. Chiến tranh ở trong tâm và ở bên ngoài vẫn chưa chấm dứt. Bài pháp khai sáng tối hôm 31 tháng 8 năm 2024 sẽ mở toang, mở rộng thêm cánh cửa tu hành giải thoát ở những tầng cao thâm hơn mà bấy lâu nay các con còn bị kẹt trong những tầng bạt ngã vi tế và siêu vi tế này. Khi các con biết được tầng này, rồi nghe, đọc, áp dụng thực hành và phá được tầng bạt ngã siêu vi tế này, thì các con sẽ được khỏe mạnh, an vui, tự tại nhiều hơn.
cuộc đời của các con sẽ thênh thang tung cánh trên bầu trời tự do. Và từ đây các con sẽ được học pháp xuất thế gian trong thế giới tâm linh nhiều hơn, để chứng nghiệm những gì trong kinh Phật, kinh Thánh từng diễn tả. Ta là người chỉ cho quý vị cách làm chủ số phận, vượt lên trên số phận và hóa giải mọi định mệnh không lành của quý vị, nếu như quý vị biết tu và áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy. Nếu cứ cố nói như kiểu ép mọi người nghe theo quan điểm của mình, thì nhiều khi chẳng khác nào lao đầu vào đá. Đá không vỡ, nếu đầu mình không vỡ thì cũng bị tổn thương. Một số nhà khoa học và các bác sĩ đã từng thừa nhận, y học là ngành rất khó, bởi chúng ta chưa hiểu cách cơ thể hoạt động với độ phức tạp phi thường. Họ đang bị Thượng Đế lừa, bởi vì ta biết rõ mọi bệnh tật con người đang bị mắc phải đều là từ trường ác trực do Thượng Đế đẩy vào trong thân thể của con người. Thượng Đế vừa có ở bên trong và cũng vừa có ở bên ngoài con người. Hơn nữa, Ngài lừa nhân loại một cách rất là siêu vi tế. Chính vì thế, các nhà khoa học và các bác sĩ không thể nhận ra những điều phức tạp phi thường đó. Đây cũng là điều dễ hiểu thôi. Có những vị tu hành giác ngộ mà vẫn bị Thượng Đế lừa, nên họ vô tình tiếp tay cho cái xấu, ca ngợi cái xấu, làm cho cái xấu ngày càng hoành hành hãm hại nhân loại nhiều hơn, mà họ không biết rằng đó là cách Thượng Đế lừa họ để hợp thức hóa những việc làm xấu ác của Thượng Đế đối với nhân loại và nhiều loài động vật, làm cho con người và nhiều loài động vật bị bệnh tật khổ ải, thì cũng đều là do Thượng Đế cố tình dùng từ trường ác trược đẩy vào thân thể để hãm hại họ. Thượng Đế là kẻ mất dạy nhất càn khôn. Thượng Đế đẩy từ trường ác trược bệnh tật hãm hại vào con người và những con động vật, tạo ra đủ thứ bệnh tật trong thân thể của con người và tạo ra rất nhiều đại dịch, làm chết hàng trăm triệu con động vật và hàng trăm triệu con người bị cùng một chứng bệnh như bệnh Covid-19. Nhưng sau đó, Thượng Đế lại tỏ ra từ bi yêu thương con người và động vật. Cả thế giới hãy đoàn kết lên án tội ác của Thượng Đế, thì thế giới này mới sớm trở thành thiên đàng tại thế. Lúc đó, con người sẽ sống khỏe mạnh, an vui, hạnh phúc trong tình yêu thương huynh đệ cùng một nguồn cội. Từ xưa tới giờ, không có ai khai sáng cho Thượng Đế. Chưa có ai đạt được đại triệt ngộ để biết rõ ràng những việc làm xấu ác của Thượng Đế là thường xuyên hãm hại con người, và cũng chưa có ai dũng cảm lên án, vạch mặt những việc làm xấu ác của Thượng Đế. Nên ông cứ ngu si độc ác với con người và nhiều loài động vật như vậy. Các con phải quan niệm rằng không có chuyện gì là không thể hòa giải được nếu như ai đó hiểu sai về các con, hoặc họ và các con có xích mích với nhau vì bất kể lý do gì. Nếu biết cách thì các con sẽ hóa giải được chuyện đó và chuyển hóa từ thù sang bạn. Tu là ở chỗ này các con nhé. Khó là ở chỗ các con có sẵn sàng dẹp bỏ bản ngã cái tôi, cái thành kiến riêng của mình sang một bên để tìm một tiếng nói chung không? Thượng Đế lừa nhân sinh rất nhiều và rất siêu vi tế. Ta biết rõ ràng và biết tất cả, nhưng nhiều khi ta cũng mắt nhắm mắt mở, bỏ qua, không khui ra cho nhân sinh biết hết. Nếu ta mà khui ra
thì càng sớm mặt Thượng Đế. Thượng Đế cũng xin ta đừng tiết lộ hết những bí mật. Thượng Đế tuy không có hình tướng, nhưng cũng thích được khen, chứ không muốn bị chê nhiều. Các con tin ta và áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy, thì đó là sáng suốt. Còn các con tin ta mà không thực hành những gì ta chỉ dạy, mà chỉ biết cầu cảnh minh sư xin xỏ, thì đó là mê tín. Nếu ta không tiết lộ những bí mật siêu siêu vi tế mà Thượng Đế lừa nhân sinh, thì e rằng không có bất cứ người nào triệt ngộ tới chỗ này để nhận ra và để chỉ cho nhân loại biết đường mà tránh những chiêu trò lừa bịp của Thượng Đế. Quý vị mong muốn người khác hiểu mình, nhưng chính quý vị cũng chưa thật sự hiểu hết quý vị, và phần lớn quý vị cũng không hiểu tâm tư người khác. Đây cũng là nguyên nhân của khổ. Người tỉnh thức luôn sống tự tại, hòa đồng với thiên nhiên vạn vật và làm bạn với tất cả mọi người trong tình huynh đệ. Gặp lớn, hòa lớn; gặp bé, hòa bé; biến thù thành bạn và làm chủ mọi hoàn cảnh, cũng như thích nghi với mọi hoàn cảnh. Thượng Đế không thể có đại thiện, đại từ bi như Ngài nói, mà chỉ có Đức Phật, Đức Chúa và những vị minh sư đã tu hành khổ cực ra cứu dân độ thế mới có lòng đại thiện, đại từ bi. Thượng Đế đại ác hãm hại con người bị bệnh tật thì có. Thượng Đế đại đồ đều lừa bịp con người để con người phải sợ hãi lo lắng thì có. Thượng Đế đại mất dạy, vô ơn bội nghĩa với con người thì có. Thượng Đế đại ngu si, nhưng tưởng là mình hay, thành ra Thượng Đế đại cao mạn. Vì đại cao mạn nên làm ác, thấy sai nhưng không chịu sửa, thành ra đại ngu si, đại ác là vậy. Phần lớn có nhiều vị minh sư chưa đạt đến đại triệt ngộ thì đều bị Thượng Đế lừa để thần thánh hóa Thượng Đế lên. Tu với Phật mà khinh chê Chúa, tức là phỉ báng Phật. Tu với Chúa mà khinh chê Phật, tức là phỉ báng Chúa. Cái tường mà ông Thượng Đế ngu si đẩy vào trong đầu của quý vị, cái tường không có thật ấy, nhiều khi làm khổ chính quý vị và làm khổ người khác. Quý vị hãy quan sát cái tường ấy và phải kiểm chứng đi kiểm chứng lại trước khi quý vị nói cho ai đó hoặc hành động, để không gây ra hiểu lầm xích mích đáng tiếc, mất thời gian và tiền bạc của quý vị. Quý vị đừng để đến khi sắp ra đi thì mới trân quý từng giây phút ta có mặt trên cuộc đời này. Bất cứ khoảnh khắc nào, giây phút nào trong cuộc sống này thì quý vị hãy sống hết mình, vui tươi, hạnh phúc, yêu đời và yêu tất cả. Mỗi một con người là một bông hoa khác biệt với tất cả các bông hoa còn lại. Chỉ có một bông hoa không thấy mình khác biệt với tất cả các bông hoa còn lại, thì bông hoa ấy mới tỏa sáng và trở nên đặc biệt, cho dù bông hoa ấy không muốn như vậy. Ta lên án tội ác của Thượng Đế trong sáng suốt. Ta chửi Thượng Đế trong sáng suốt, thì lúc đầu Thượng Đế cũng bực tức lắm. Nhưng khi ta nêu ra những dẫn chứng cụ thể, thì Thượng Đế cũng phải thức tỉnh và tán thán ta. Thậm chí Thượng Đế còn chắp tay cúi đầu đảnh lễ ta. Bởi vì lòng từ bi yêu thương nhân loại vô hạn mà ta phải lên án, phải vạch trần tội ác của Thượng Đế, để Thượng Đế phải thức tỉnh và
nhân sinh biết được nguyên nhân bệnh tật đau nhức khổ ải đều là từ trường ác trường mà Thượng Đế đẩy vào thân xác để hãm hại con người. Minh Sư Tịnh Quang. Kính thưa ân sư Tịnh Quang đại từ bi tôn kính, chúng con xin thành tâm thành kính tri ân ân sư đã cho chúng con, những học trò của ân sư nói riêng và rộng hơn nữa là cho toàn thể nhân sinh trong khắp cõi vũ trụ này nói chung, được thưởng thức kho tàng trí tuệ vô giá, một món ăn tâm linh có một không hai, từ một bậc thầy đại triệt ngộ siêu sáng suốt đang truyền trao đại pháp triệt ngộ đến với nhân sinh trong thế kỷ 21 này ạ. Chúng con thật biết ơn và kính yêu Ngài. Chúng con nguyện biết ơn và nguyện yêu thương tất cả. Om Phật Tổ Từ Bi, Om Đức Phật Tịnh Quang, Om vị Phật bên trong chúng con. Khéo tu là nỗi vũng tu thì chìm, học hỏi minh sự điều hay, chọn lọc tinh túy áp dụng mỗi ngày, đạo đời kết hợp cân bằng khéo vun. Tu khéo là sống đẹp giữa đời thương, gia đình hạnh phúc ấm êm thuận hòa. Tu tại gia trước vun vén yêu thương, hòa đồng hỷ xã tôn trọng mọi nơi, gắn kết yêu thương mái ấm gia đình, lan tỏa Phật pháp người thân hiếu thấu, người thân ủng hộ con đường thanh thang, thực hành lời dạy thầy trao thăng hoa tỏa sáng tâm hồn, nội tâm thanh tịnh hòa vào muôn nơi, hòa minh thế tục hữu tình với nhau, khéo léo nguyện chuyện khôn ngoan, chỉ huệ soi sáng yêu thương dẫn đường, yêu thương quan tâm hết lòng, hòa đồng gắn kết mỗi bề thuận thông, tôn trọng hỷ xả bao dung, nhẫn nhịn cảm thông hết lòng vì tha, khiêm cùng hạ mình chớ tự kiêu căng, kiểm soát lời nói gieo mầm yêu thương, tham sân gì chờ vấn vương, cao gắt đang bước mình đừng học theo, ôn hòa nhã nhặn muôn phương an bình, sống có trí huệ soi đường, thấu hiểu bao dung sẵn sàng thứ tha, nhìn nhận từ trường hiểu thấu nhân sinh, hiểu rằng ai cũng có lúc sai lầm, bao dung độ lượng thứ tha mỗi lần, tin vào bản tính thiện lương trong người, kéo người cùng tiến cùng tu, khéo léo nguyện chuyện khôn ngoan, chỉ vội soi sáng yêu thương dẫn đường, yêu thương quan tâm hết lòng, hòa đồng gắn kết mỗi bề thuận thấu, không phán xét chỉ yêu thương, học hỏi không ngừng trau dồi bản thân, gia đình hạnh phúc an khang, người thân ủng hộ bước đi vững vàng, tâm hồn thanh thản nhẹ nhàng, trí huệ phát triển rõ ràng lối đi, gần gũi bè bạn muôn nơi, tạo nên thay đổi dựng xây cuộc đời, sống cuộc đời sao ý nghĩa vẹn toàn, khéo tu là nối để về nguồn, vùng tu thì phi tu chỉ hát nào, vui tươi an lạc tự do hạnh phúc chan hòa mãi mãi dài lâu.
những bài khai sáng quý vị áp dụng thực hành thì quý vị sẽ có một cuộc sống an nhiên tự tại.